những thứ không thuộc về ta mà lòng lại muốn, đó là không nên. Những chuyện ta cần phải quên mà lòng lại nhớ, gây nên muộn phiền. Mọi việc hãy để tùy duyên, cưỡng cầu bất lợi tự nhiên khổ mình. Luân hồi trong kiếp nhân sinh, có duyên có nợ nhục dinh vẻ bàn. Dẫu cho người có giàu sang, quyền cao, chức trọng cũng đang khổ sầu. Mọi việc chớ quá mong cầu, tùy duyên đi đến nhịp cầu buồn vui. Đừng vì thăng tiến thụt lùi, sanh tâm tà ác ngậm ngùi về sau. Thiện tâm là phép nhiệm màu, cho ta thanh thản mai sau an lành.